Xin chào các bạn, mình là Mafia Công nghệ, reviewer mới toanh của kênh Sang Channel, chuyên review và đưa tin công nghệ đến cho các bạn. Nhớ subscribe kênh để nhận được các video mới nhé. Như các bạn đã thấy ở bên dưới tiêu đề thì hôm nay mình sẽ nói về một nỗi sợ lớn nhất của người dùng iPhone hiện nay, và đặc biệt là đối với những người dùng từ cái dòng iPhone X trở về sau đó chính là nỗi sợ chi phí sửa chữa. Chi phí sửa chữa cao gấp mấy lần so với những dòng iPhone đời trước. Nếu như những năm trước các iPhone luôn bổ ngực để khoe với các fan khác rằng là iPhone là cái chiếc điện thoại tuyệt vời nhất, hầu như iPhone không cần lo lắng quá nhiều về cái khoản sửa chữa điện thoại khi máy bị hư hỏng hoặc rơi vỡ, bởi vì giá thành sửa chữa của iPhone hầu như luôn rẻ hơn so với các flagship của các hãng khác. Cho đến khi iPhone X ra đời thì mọi chuyện đã thay đổi khác hẳn 180 độ. Khi mà giá thành sửa chữa của iPhone đã lên đến một cái mức rất là cao, nó tỷ lệ thuận với cả giá bán đắt đỏ của chiếc máy này nữa. Điều này khiến cho rất là nhiều người dùng iPhone thời điểm đó cảm giác e dè khi mua máy, mà cả khi mua máy về cảm giác sử dụng cũng rất là ngại tay, rất là lo lắng một lúc nào đó cái mặt kính của chiếc điện thoại sẽ bị bể hoặc là màn hình bị hư hỏng gì đó, và phải bỏ ra cái khoản tiền cả chục triệu chỉ để thay những cái chi tiết đó. Thì nguyên nhân cho cái việc giá thành sửa chữa cao của những dòng máy đó là gì? Tất nhiên là do giá bán của nó quá cao, hay nói đúng hơn là do giá linh kiện của những sản phẩm đó quá cao. Đặc biệt là ở phần màn hình, iPhone X hay XS hay XS Max đều dùng tấm nền OLED của Samsung. Đó là một cái tấm nền đắt đỏ khác hẳn so với những gì trước đây của Apple chỉ dùng tấm nền LCD. Tấm nền OLED của iPhone X giá sửa chữa phải khoảng 7 triệu. Màn to hơn như cả XS Max thì giá sửa chữa phải tới khoảng 11 triệu. Với 11 triệu các bạn có thể cầm nó đem tới xe mobile để mua được một cái điện thoại có thể được gọi là xịn luôn. Nhưng mà trong khi bây giờ các bạn lại lấy nó để đi thay cái màn hình của một cái điện thoại thôi. Có một trường hợp đặc biệt cho các dòng máy sau cái đời X, đó là con XR. Mặc dù nó chỉ dùng màn hình LCD mà theo Apple là mục đích để giảm chi phí, nhưng hiện tại giá thành sửa chữa của nó cũng không hề rẻ một chút nào. So sánh với iPhone X thì nó có thể gọi là ngang bằng luôn á, mà đó chỉ là nói về màn hình thôi, trong khi là vẫn còn pin, nguồn hay là kính chẳng hạn. Từ sau thế hệ X, nó giá thay thế những cái linh kiện đó vẫn đắt hơn những cái thế hệ trước rất là nhiều. Chắc chắn sẽ có những bạn nói là cái việc so sánh giá thành sửa chữa và thay thế như vậy nó không cần thiết và nó cũng không đúng, bởi vì khi bạn có một cái số tiền rất lớn để bạn mua một cái chiếc điện thoại với giá cao như vậy thì cái việc bạn bỏ ra một cái mức tiền không quá là bao so với cái giá mua thì nó là một việc bình thường. Ngày xưa Samsung cái giá thành thay thế màn hình của nó cũng đã rất đắt so với iPhone rất nhiều, mà cũng không ai phàn nàn về cái việc đó. Thì mình không có bác bỏ những cái quan điểm đó, những cái quan điểm đó nó đúng. Nhưng mà đối với một người sử dụng iPhone với cái quan điểm là không lo lắng về chi phí sửa chữa, chi phí sửa chữa rất là rẻ giống như là mình từ trước tới giờ, thì mình cảm nhận cái điều này nó là cái sự lạ lẫm, nó hơi mất mát, mà nó còn làm cho mình cảm giác hơi sợ hãi khi mà có ý định mua một chiếc iPhone ở thời điểm hiện tại. Vậy thì cách giải quyết cho cái nỗi sợ này là gì? Không lẽ là bây giờ thích quá nhưng mà cũng không mua luôn, bởi vì sợ mai mốt xài rồi nó hư, chi phí sửa chữa đắt quá? Không, cứ mua thôi. Bởi vì dưới đây sẽ là 3 giải pháp mà mình đưa ra để giúp các bạn có thể thoải mái sử dụng iPhone mà không lo lắng về cái vấn đề lo là nó sẽ hư và chi phí sửa chữa rất cao. Thứ nhất, đó là dùng đồ bảo hộ, áo giáp hoặc bất cứ cái gì đó bảo vệ cho iPhone của mình, nhưng mà phải là hàng chất lượng. Có rất nhiều người suy nghĩ là có cái ốp lưng là được rồi, hay là có cái kính cường lực cho cái máy là được rồi, cần chi mà phải sắm những cái đồ đó với giá đắt đỏ. Nhưng mà không, khi mà các bạn sử dụng những cái hàng kém chất lượng, những cái hàng quá dởm thì khả năng rất cao là nó sẽ không bảo vệ được gì cho máy, mà có thể khi va đập nó chính là tác nhân gây ảnh hưởng tới những linh kiện bên trong của máy nữa. Chứ các bạn nghĩ bây giờ cái ốp lưng 50k với cái ốp lưng 500k nó mang lại cái chất lượng
bảo vệ giống y chang nhau à. Tất nhiên là tiền nào của nấy, 500k nó sẽ mang lại cái chất lượng tốt hơn chứ. Thứ hai, đó chính là đầu tư các gói bảo hành khi mà các bạn mua máy. Thì cái cách này sẽ giúp cho các bạn bớt đi cảm giác nơm nớp lo sợ. Một lúc nào đó chỉ cần mình sảy tay một cái thôi là phải bỏ ra khoảng cả chục triệu, hơn cả chục triệu để sửa chữa cái chiếc điện thoại của mình. Nhưng mà ban đầu các bạn sẽ phải bỏ ra một cái khoản nhỏ đi kèm với cái lúc mua máy để mua cái gói bảo hành này. Còn cái cách thứ ba, đó là cái cách đơn giản nhất, dễ dàng nhất cho các bạn, đó chính là nếu mà muốn mua iPhone X thì hãy tới ngay Sun Mobile để mua, vì sẽ được tặng ngay một combo X bao gồm một voucher 200k, một nón bảo hiểm, thì tất nhiên là nón bảo hiểm cho đầu các bạn. Và thứ ba, cái thứ ba này mới là cái cho điện thoại, đó chính là một gói bảo hành rơi vỡ hoàn toàn miễn phí từ Sun Mobile. Các bạn có thể thoải mái sử dụng điện thoại của mình, không lo một ngày nào đó sẽ tuột tay và đánh rơi cả chục triệu. Mình sẽ để link của chương trình này dưới cái phần mô tả nha, các bạn có thể vào đấy và xem. Ngoài nỗi sợ về chi phí sửa chữa máy, các bạn còn có nỗi sợ nào về cái dòng iPhone hiện nay hay không? Nhớ để lại comment bên dưới để mình cùng bàn luận nhé. Bây giờ thì nhớ like video và subscribe để ủng hộ kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.